ớt nữa là vườn của mình trồng á, thái tử nha. Số 1 phút đó trồng được 4-5 cây, trồng được 4-5 cây đu đủ. Với ương được một mớ đậu bắp.
video của mình đến đây cũng dài. Mình xin chào tạm biệt cả nhà, tạm biệt ông bà cô chú, bye bye, hẹn clip sau.